Không. Thế cái đợt bão vừa rồi nó đi qua rồi đúng không? Bão qua đây chỉ giống như cơn mưa rào đấy. Ở bên ở bên đấy động đất thì kiểu bình thường lắm ấy. Như kiểu rung chân nhưng mà. Dừng chân. Ok. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục với cái chủ đề đấy hay là mình sang chủ đề mới đấy ta? Tiếp tục đi, học cho hết. Học cho hết cho biết luôn đúng không? À, ok. Thì mình hôm trước là mình đã dừng đến đây rồi này. So, which country do you like their customs? Which country do you like their custom? Em thích I think think I like for travelers, I think I like Japan. Japan. Yeah. Yes. Except Japan, besides Japan, which other countries do you like? Another countries. Yes. Vietnam. I think I like Vietnam. Vietnam. Yes. Besides Vietnam, which other country? Besides Vietnam is Japan. Vietnam. Yes. And where? France. France. Ah, France. Yes. Where do you want to go in France? I want to go to Eiffel. Eiffel. Eiffel Tower. Tower. Eiffel. Yeah. Okay. Today we talk about discuss the gestures and customs. Gesture and custom in express opinions. Ta sẽ nói về các cái từ, các cái biểu cảm để bộc lộ các cái cảm xúc. Đó. Như vậy ở đây là mình có các ngón tay này, là mình nói về các ngón tay này. Số 1 là thumb. Thumb là ngón cái đấy. Thế nên là khi mình có cái biểu cảm ở trên Zalo hay là Facebook hay là Insta đấy, thì cái ký tự này nó sẽ ghi ở chữ thumb đây, tức là like ngón cái. Đó, thumb. Tiếp theo là ngón trỏ, index finger. Index finger. Ngón giữa, middle finger. Ngón bậy. Middle. Middle finger. Middle finger. Tiếp theo là ngón đeo nhẫn, ring finger. Ring finger. Yes. Ring finger. You're wearing in the ring finger. I have ring in middle finger. Ring in middle finger. In a middle finger. Yes. Okay. And 5, pinky. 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 Ngón út. Pinky. Yes. Pinky. Đó, ngón út. Thì tiếp theo là palm. Palm là lòng bàn tay. Palm. Palm. Và cuối cùng, yes, palm, lòng bàn tay. That's right. Nhiều học cái chị. Và cuối cùng nó chính là 7 fist. Fist. Fist là nắm đấm. Đây, nắm đấm hả? Chứ không phải là chỗ này hả? Nắm tay ấy. Fish. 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 Rồi bây giờ mình đó, như vậy là mình có 7 từ. 7 từ. Thumb, index finger, middle finger, ring finger. Yeah. Pinky. Pinky. Thumb. Palm là lòng bàn tay đây. Palm.
Thumb. In Thumb. fish. In fish. Thumb. Fish. Feet. Yes. Feet. Yes. Yes. Yeah. Here we have a custom in Japan. I heard that in Japan, pointing with index finger is not polite. Is that right? Yes. Yes, really. Yes. Yes. And Japanese prefer to point with palm open and facing up. Facing up. Chỉ open and facing up. Thế này. Thế này. Thế này. Okay. Okay. But I think that is not only Japan's. Only Japan. Yeah. Not only Japan's. Yes. I think that in Vietnam also same. Vietnam is the same. Yes. Okay. Don't let the long gesture ruin your day. Đừng khiến cho cái ngày của bạn đừng khiến cho cái cử chỉ của bạn nó phá hủy cả một ngày của bạn. Ruin your day. Okay, đây câu đây. Don't let your wrong gesture ruin your day. Yes. Okay. We have some other countries. For example, English. English is the world's international language. Yes. Yes. And why? Let me show you a video about the gesture. This sitcom video. Chúng ta xem một cái video sitcom mà một cái anh này anh dạy anh còn lại các cái hướng để chào hỏi mọi người. Ví dụ như ở Ấn Độ thì người ta không thích cái gì, ví dụ Ấn Độ không thích ôm chẳng hạn. Đây. Video đầu tiên là cô này đã. Have you met before? Yes. Và phản ứng lại bài hôm qua đây. Bài hôm qua là have you met before? You look familiar. Marie, this is Ms. Novak. She's from Chicago. Marie is our receptionist. It's nice to meet you. It's nice to meet you too. I'll get your tickets. You look very familiar to me, Marie. Have we met before? I don't think so, no. Well, I never forget a face. I'm sure I know you from somewhere. I don't look familiar to you. I'm sorry, no. I know. We met in Chicago. You were a waitress in a restaurant near the Art Institute. I've never been to Chicago. Have you ever driven a taxi in Egypt? No. Oh, you were the pilot on a small airplane in China. You flew me over the Great Wall. No. Have you ever gone snorkeling in Australia? No. Driven a bus in Peru? Ms. Novak, I'm quite sure we've never met before. I came here only a year ago from Paris. Paris? Well, my sister Katerina lived there for a year. Katerina? Katerina Novak? She lived with me. Of course, you were in all the pictures she sent home. What a coincidence. You see, I never forget a face. Nói mãi nào là gì? Cái gì mà bảo là bạn có làm phi công không này? You were a pilot on a small airplane in China. Rồi bạn còn đưa tôi bay qua cả cái Great Wall. You flew me over the Great Wall.
đi phượt Úc không? Gone Snorkeling à? Cái mất go snorkeling có nghĩa là đi lặn. Mà đi lặn. Snorkeling. Yeah. Và cuối cùng thì là gì? She Marie lived with her sister Katerina Novak. Ở đây có một cái câu là what a coincidence. Thì đây là một cái cụm rất hay. What a coincidence có nghĩa là thật là tình cờ. Thật là tình cờ. Condition. Coincidence. Coincidence. Yes, what a coincidence. Coincidence. Yes. What a coincidence. Sau này các ông có thể tìm các cái video của cái Top Notch này, vừa hài vừa là kiểu phim hài này, vừa từ vựng nó dễ. Nó lại có cái phụ đề ở dưới sẵn nếu mà mình muốn xem phụ đề. What a coincidence. Đó. Maybe some confusion, some gestures cause confusion. Có một vài những cái cử chỉ mà nó có thể gây ra bối rối, như là take gesture, come here. Ở Mỹ ấy, thì mọi người thường đẩy tay lên này. Đấy. Để lòng bàn tay lên đấy. Để làm gì? Để mời mọi người đến đây. Come here. Come here. Không chỉ đấy, come here. Cái kiểu dữ dội. Thế còn mọi người, thế còn người ở châu Âu ấy thì họ thường thì cùng cái kiểu cái kiểu như này, tay hướng lên này thì là để tạm biệt, là đuổi đi ấy, tạm biệt. Còn với người Mỹ thì người ta lại coi như thế này là mời. Come here. Là mời đến đây nào, còn goodbye rồi. Còn như thế đối với người châu Âu thì lại thành là goodbye. Trời ơi. Và nhiều nước ở châu Á thì cái cử chỉ đấy được xem như là bất lễ, gọi là thô lỗ. Thay vào đó thì mọi người lại úp tay xuống, một người úp lên, một người úp xuống. Người châu Á thì thường chỉ xuống. Chỉ xuống, hướng lòng bàn tay xuống. Một người hướng lòng bàn tay thì để cho nó lịch sự. Đây, người châu Á thì thường để hướng lòng bàn tay xuống, người châu Âu thì hướng lòng bàn tay lên. Cái này nghe nó hơi kỳ quặc ha. Ở đâu nhỉ? Ở đâu mà hướng bàn tay xuống như này là đi mình là đi vào đây. Còn nó thì lại như thế này là đi vào đây à? Nó mà hướng lên như thế này thì để ý nó là mời vào. Còn như mình hướng xuống thì lại là lịch sự. Mình sẽ không hướng lên mà mình hướng xuống. Hướng xuống như thế chắc là như thế này. Chắc thế. Thế còn ở một số quốc gia ấy, thì họ sẽ mở rộng cái này, mở rộng cái ngón út và ngón cái. Như cái cô ở bên trên này. Đúng rồi đấy. Nhỉ, như cô ở bên trên này là để thể hiện là số 6 và nắm đấm thì có nghĩa là số 5. 6. 6. Cái này giống bọn Trung Quốc. Đúng rồi, đây nó vào Trung Quốc này. Thế á? Đây, ở Trung Quốc thì chỉ các con số từ 1 đến 10 thì họ sẽ dùng ngón tay. Mở rộng này ra thì là sẽ thành ngón 6 này, nắm này, ngón 5, ngón 10. Tưởng tượng là làm sao để gây bối rối này thì có thể bạn sẽ cố gắng để giao tiếp chất lượng hơn. Đây có một cái bài nghe nó nói về cái này đây. Mình nghe qua họ nói cho luyện nghe. Read and listen. We talked to June Galloway about her book, Get Off on the Right Foot. Don't let the wrong gesture ruin your day. English is the world's international language. But in your book, you focused on nonverbal communication. Why is that so important? Well, gestures and other body language can have different meanings in different places. Something that you think is friendly or polite
could come across as very rude in another culture. I've described many of these customs and cultural differences so my readers don't get off on the wrong foot when they meet people from places where the culture differs from their own. Can greeting someone in the wrong way really lead to misunderstanding? In some cases, yes. The firm handshake a North American expects may seem quite aggressive in other places, and a light handshake, which is normal in some countries, may seem unfriendly to a North American. In what ways can hand gestures lead to misunderstanding? Well, as an example, we assume all people indicate the numbers 1 to 10 with their fingers the same way. But in fact, they don't. While North Americans usually use an index finger for 1, most Europeans use a thumb. North Americans extend all 10 fingers for 10. However, Chinese indicate the numbers 1 to 10 all on one hand. For example, an extended thumb and pinky means 6, and a fist means 10. Imagine how confusing this can be when you're trying to communicate quantities and prices with your hands. What other gestures can cause confusion? Take the gesture for come here, for example. In North America, people gesture with the palm up. Well, in Southern Europe, that gesture means goodbye. And in many Asian countries, the palm up gesture is considered rude. Instead, people there gesture with the palm down. I've heard that in Japan, pointing with the index finger is not polite. Is that right? Yes. Japanese prefer to point with the palm open and facing up. Surely there must be some gestures used everywhere, right? What about the thumbs up sign for great? Sorry, that's extremely rude in Australia and the Middle East. This is why it's so important to be aware of these cultural differences. Nó hay nhỉ. Ok, như vậy là nếu như mà ở một vài quốc gia ấy, firm handshake nghĩa là nắm tay mà thật chặt như thế này, nắm tay chặt quá như thế này có thể thể hiện là rất là lịch sự. Và nắm tay nhẹ nhàng thì thường là cách kiểu thế này, kiểu nhẹ nhàng đây, kiểu thể hiện sự lịch sự bình thường, normal. We talk to June Gallery đấy. Đó, như vậy là cô này cô nghiên cứu rất nhiều về các cái phong cách. Here we some gesture. And what gesture do you use? How to express number 6? By fingers. By finger, yes, that's right. Yes. You use index finger with a whole hand. Okay. Yes. And here they use thumb with whole hands, or maybe extended thumb with pinky on number 6. And next, come here. No. Come here in America, they will do this. Hướng bàn tay lên nó sẽ bảo come here như thế này. Và người châu Á sẽ như thế này, come here. Palm down to say come here. Next for pointing, how to pointing. Yeah. Yeah. Pointing. Do you use with index finger or open palm or index finger? Palm. Yeah. Okay. Here's some gesture. And now we write true or false for each sentence below. Okay. In most Europe, a thumb and an index finger mean 2. True or false? 2. A thumb and index finger mean 2. yes, 2. True. In most Europe. Cái này mà muốn xác định được đúng hay sai thì chỉ cần đọc bài đọc là biết. Japanese point at pictures with an open palm facing. True or false? True. False. And how? Yes.
No. No. And what did they do? Open a finger, point at pictures with an open palm facing up. Facing up. No, I don't know. I don't know. And to be friendly, not Americans greet others with a light handshake. With a light handshake. Light handshake. To be friendly. To be friendly. Yes. And I think not only not Americans, other people in other countries also greet other people with light handshakes. Firm handshake is to impolite. Nắm chặt quá đây nó hơi thiếu hơi bất lịch sự. Nó như kiểu là lực sĩ nắm tay người thường vậy. Next, everyone use a thumb up sign for that's good. True or false? Thumb up. True. True, yeah. That's good. Thumb up side. Okay. And in North America, a thumb and a pinky mean two. That's right. That's right. Right. Now we check. Vậy thì ở đây thì có câu 4 với câu 5 thì chắc chắn đúng rồi. Thì còn có một câu 2 nữa thôi. Mình sẽ so ở đây là mình viết thôi. In North America use North America use an index finger for one. And the most Europeans use a thumb. Use a thumb. Như vậy là một thì họ sẽ dùng index finger. Thế còn hai họ sẽ dùng như này. Index finger and middle finger. No, it's not in this. It's not. And that is false. Oh. Yeah, okay. Ta không Not có. in. Yes. Ở đây mình còn có cái từ là to be aware, nghĩa là nhận thức về. Tại sao lại quan trọng để nhận thức về các nền văn hóa khác? To be aware of these cultural differences. Thức về. Yes, okay. And next, some travel tips. If you want to travel around the world, you have travel tips. For example, when visit to Korea, a visitor is leaving your home, you should walk with that person out the door. Yeah. Có nghĩa là khi mà một người khách mà rời khỏi nhà bạn thì bạn nên đi cùng người đó. Tiễn. Tiễn đấy, tiễn khách. Tiễn khách. Okay. Next, in United States, if you are going to be more than 15 minutes late for party lunch, you should call for explain. I think Vietnamese is too. It's the same. The same. That is polite. And in Mongolia, when greeting people, older people should always be greeted first. Greeting là gì? Greeted first là được chào hỏi trước. Khi mà chào hỏi mọi người thì người già nên được chào hỏi trước. Tức là trẻ người đến nhà chào hỏi thì nên chào hỏi người già trước. Cái này cũng giống Việt Nam. It is same as Vietnam's. Express respect to older people. Tôn trọng người già. In Ukraine, before you enter someone's home, you should take off the shoes. And this is also the same Asian countries. Cái này nó cũng giống với các đất nước ở châu Á. Yes. We see the movies on TV. We can see Korea, Japan, China. Also, Vietnam's always take off their shoes before go into the house. Yes. Yes. Or maybe change shoes.
có thể thay đổi giày để đi vào nhà. In Ecuador, if someone gives you a gift, thank the person and open it right away. Really? It is The same America is Europe. really? This is not the same Việt Nam. Việt Nam Yeah. Việt Nam thì nhận xong bắt đầu người ta về rồi mình đóng mở. Thế nên là kiểu nếu như mà bạn nhận quà ấy, thì hãy cảm ơn người đó và mở quà ngay lập tức. I think that is the same America. America. Yes. Why do you think that? Why do you think that? And when I study at high schools and Yeah. teachers told me, and when I get a gift, and we opens and say thank you, and I like it right now. Okay. Thank you. And is it the same as Japan? This habits the same Japan? No. Mm-hmm. No. No, it's no. So when do they open the gift? If they get a gift, and the normal I normally guess and go to home in the same Vietnam, and I open okay. After the visitor leave the home. Yes. Yes. And in the Turkey là Thổ Nhĩ Kỳ đấy. Together that something is good. Hold your hand up. Hold your hand up. And palm facing out là sao? Để tay lên. Vậy bàn tay thì để lên hướng xuống nè. And slowly bring all your fingers to come. And slowly bring all your fingers to the Như tongue. này à? Như thế này à? Thế là như này. Không biết nữa. Đi tốt thì làm gì? The tongue. Tongue là nắm đấm rồi đúng không? Đâu, fist nghĩa là nắm đấm, thumb thì là thế này. Bring all your fingers to the thumb. Hay là thế này? Hay là thế này? Hay là thế này? Chậm rãi đưa tất cả các ngón tay tới chỗ. Hay là như thế này? Hold your hands. Cái này đấy. Cái từ palm là gì? Palm là cái lòng bàn tay đấy. Lúc nãy mình bảo palm facing out. Up. Facing up. Up. Out. Facing out. When facing out là như thế nào? Là trở ra ngoài. Đúng rồi, ra ngoài này. And slowly bring on to the top. Gì vậy ta? Bring on the... Này á. Dạ vậy? Không hiểu rồi. If you want to get a server's attention in Kenya. If you want, Kenya là một nước ở Kenya ấy, nước ở châu Phi ấy. If you want to get a server's attention, nhận được sự chú ý của ai đấy? Get someone's attention. It's more polite to use eye contact rather than hand gestures. Wow. So is it the same restaurant in you will see the servers. Okay, so is it the same as restaurant in Japan? No. And how to get attention from servers in Japan? How to call Japanese? And everyone say sorry. Say excuse me. Excuse me. Yes. Okay. Exactly is sorry.
Yeah, exactly. Sorry. Sorry. Yeah. And Yeah. if you want to visit a friend's home, and what should we do before come to a friend's home? Do we have to buy anything for friends? Yes, Buy anything? we should buy a gift, and after into your friend's house, Yes. and should we should we should talk. Yes. Lời khen là gì nhỉ? Uh, Congratulations, compliments. compliment, Give compliments. give compliment. Yes. Okay. Give compliments. And do Japanese live with their parents or they live alone? No. No, they live alone. Oh, really? No. No. What's the name? One more, please. Okay. Do Japanese live with their families, their parents, or they live alone? Live Live with their parents or live alone? live alone. Live alone. Yes. Okay, so they freedom from when they are so young. Họ sống tự do, independent. Yes, but in Japan, and now if you more than 20 years, if you live with parents, it's not good. No, it's not good. Yes. Okay. And do Japanese like go overseas to study? Overseas? Go overseas. It means they go abroad to study and living. To study and live. Do they like come to other countries? It means go abroad to study. Yes. Yes. But in almost they go to abroad for travels. Go abroad for travel. Yeah. They feel proud of their country, so they don't want to other country to study. Người Nhật không thích sang những đất nước khác để du học. Ít lắm. Ít lắm hả? Nếu mà có đi thì kiểu như là đi theo diện trao đổi học sinh đấy. Ok. Tại vì như kiểu lần trước em bảo là Nhật nó cũng rất là không thích những người nước khác sang nước nó, nên chắc là nó thích ở nước nó. Kiểu chỉ mình Họ hơi bảo thủ. Yeah. Ok. Bây giờ mình sẽ nói về một cái phần rất là hữu ích và rất là hay sử dụng ở trong văn nói, đó chính là về participial adjectives. Tức là ở đây thì rõ ràng mình thấy có mỗi một cái bức tranh này mình thấy có hai cái tính từ indent này, đúng không? Đó, một từ là đuôi in, một từ là đuôi ed. Các bức tranh còn lại cũng thế, cứ một từ đuôi in, một từ đuôi ed. Đó, như vậy thì khi nào mà mình muốn bộc lộ một cái gì bản chất của nó là như thế, bản chất nó là như thế, thì mình sẽ dùng đuôi in. Ví dụ như the safari was fascinating, có nghĩa là safari thì rất là thú vị, extremely interesting. Cái từ fascinating thì nó bằng cái từ interesting, nhưng mà từ nó dùng hay hơn so với từ interesting. Như vậy là khi người ta nói là the safari was fascinating, có nghĩa là cái rừng đấy bản chất nó là thú vị, chứ không phải là do ý kiến quan điểm cá nhân của một hai người. Đó. Tương tự cái câu thứ hai cũng thế. Câu thứ hai là the ski trip was thrilling. Cái chuyến trượt băng đấy thì
đáng sợ, rất là vừa sợ vừa thích, nói chung là kiểu vừa sợ vừa thích, thì có nghĩa là bản chất nó là như thế, chứ không phải là do ý kiến của riêng một ai. Tiếp theo là skydive. Skydive was frightening, đó là nhảy dù ấy, nhảy dù thì rất là đáng sợ, frightening thì tức là cái bản chất của cái trò chơi đấy là nó đáng sợ. Hai ông này là kiểu in a flight, trên một chuyến bay, and now they players skydiving là đang chơi nhảy dù đấy. Have you ever played the game skydive? No. No. Yeah. I feel frightened. Frightened. Rồi, thì lát nữa mình sẽ nói đến cái từ ed nữa. Thế còn từ cuối cùng, the food was disgusting, là đồ ăn thì rất là tệ, rất là khó chịu. Đó. Như vậy là mình đã có 4 tính từ fascinating, từ thrilling, từ frightening và từ disgusting. Đó. Disgusting là kiểu khó chấp nhận, rất là tệ. Đó, thì cái từ như vậy là cái thức ăn đấy là bản chất của nó là không chấp nhận được. Đó, như nó bị ôi thiêu thối rữa gì đó, không ai có thể ăn được, thì là tự nhiên của nó là như thế. Thế thì nếu như người ta dùng với ed mà dùng với disgusted, có nghĩa là chỉ là họ cảm thấy nó tệ thôi, nhưng chưa chắc với người khác đã tệ. Vậy thì tính từ disgusted, tính từ mà đôi ed ấy, thì là nó dùng để nói về những cái sự việc mà nó là do cảm nhận của mọi người, nó là do yếu tố chủ quan. Đó, còn đuôi in thì là do yếu tố khách quan. Đó. They were disgusted, nghĩa là họ cảm thấy khó chịu, họ là chúng là khó chịu. Đó. Tức là chỉ là riêng cá nhân họ thì thế thôi. Tương tự câu tiếp theo cũng thế, they were frightened, có nghĩa là hai người này họ sợ thôi, nhưng chưa chắc những người khác chơi cái trò này đã sợ. Đó, they were frightened. Tiếp theo là they were thrilled, có nghĩa là họ là sợ, họ sợ. Họ sợ, they were thrilled, chỉ là họ sợ thôi, còn thực tế cái trò này nó không đáng sợ. Đấy, ý là như thế. Thế còn cái câu cuối là they were fascinated, có nghĩa là cái con safari này hình như là con báo hay sao ấy, đúng không ta? Thì như thế. Đấy thì bản thân những người này thấy nó thú vị, chứ còn chưa chắc những người khác đã nghĩ là nó thú vị. Đó, thì bản chất của hai từ đấy là như thế. Thì sau này mà em muốn dùng, người ta chỉ nói đuôi in và đuôi ed này với các tính từ thôi nhá. Cái ý nghĩa là cái cảm xúc mà nó là cảm xúc tự nhiên hay là cảm xúc chủ quan thì chỉ dùng với ed thôi, tính từ thôi, không dùng với các loại từ khác. Để tìm thử safari xem nào. Nên mình nghe nó đọc các từ. Read and listen. The safari was fascinating. They were fascinated. The ski trip was thrilling. They were thrilled. The skydive was frightening. They were frightened. The food was disgusting. They were disgusted. Đó, như vậy là bây giờ mình cái từ safari này là chuyến, cuộc đi săn. Trời ơi, hai ông bà đi săn nó. Cuộc đi săn, cuộc hành trình Đi săn. dã man. Đấy, thì đấy chính là tính từ như vậy. Rồi, Didi a snail. Snail. A snail. Why do they want to eat snail? Oh my god, so terrible. I never eaten snails. I think they are disgusting. Khách quan mà nói thì tôi thấy nó ăn rất là ghê. Really, I've tried them and I wasn't disgusted at all. Tôi không thấy ghê đâu. They are good. Đó. Thế thì cái cứ đuôi in thì là nó nói đến những cái sự việc mang tính chất là khách quan. Thế còn đuôi ed thì mang ý nghĩa là chủ quan. Yes. Ok.
And now you listen, comprehend. Listen, comprehend here. To the 5 people. To 3 people. Andrew, Nancy, and Mako. Hay là cái cô này đọc là Mieko hay là Miko? Mieko. Đây cô này. Mieko. Cô này người Nhật. Ok, cô này người Nhật thì đây chị nhìn cái chữ kiểu Nakamura thì đây là rất là kiểu người Nhật rồi. And now you listen and choose the number here. Ở đây we have some describe some statements. Chúng ta có một vài câu ở đây. Đầu tiên là travel to have thrilling experience. Du lịch để có được những cái trải nghiệm thú vị. Theo là describes difference in a body language. Miêu tả về các cái sự khác biệt trong những ngôn ngữ cơ thể. Were disgusted by something, is fascinated by other cultures, tức là bị thu hút, cuốn hút bởi văn hóa của các nước khác. Try to be polite and do things that other people think are frightening. Làm những thứ mà những người khác là cảm thấy sợ. Vậy thì mình nghe xem là 3 người này thì họ đúng với những cái câu nào trong đây. Ok. Yes. Đó, ok, rồi mình bắt đầu nghe ha. Luyện nghe. Listen to the 3 interviews. Rồi 6 phút lại. Interview 1. This is Nick Krakauer, and you're listening to World Reflections. We're talking today with Nancy Sullivan from Minneapolis in the United States. Hi, Nancy. Hi, Nick. So, Nancy, I understand you're a real traveler, that you've visited over 25 countries around the world. That's right. Tell us some of the places you've been to. Well, I've been to countries all over, North and South America, Europe, Asia. What have been the most fascinating places for you to visit? Well, I like visiting countries where the culture is really different from my own. That's what I find most interesting. Different body language, different foods, you know. You told me earlier you've been to India. What was that like? Oh, India is fantastic. And what was so different about it? Well, for one thing, when people say yes, they shake their heads from side to side instead of up and down like I do. Vậy thì nghe kinh khủng lắm. Vậy thì cái người đầu tiên này thì họ sẽ như thế nào nhỉ? Đi với đi. Đi với đi, đúng rồi, chính xác, tốt. Ok rồi. Một này. Fascinating by other countries. Cái đoạn cuối này chị cũng chưa để ý lắm là cái văn hóa của người Ấn Độ như thế nào lại. Rồi nó làm gì chưa Nhìn thấy. You know. You told me earlier you've been to India. What was that like? Oh, India is fantastic. And what was so different about it? Well, for one thing, when people say yes, they shake their heads from side to side instead of up and down like. Sit to head. India is fantastic. And what was so different about it? Well, for one thing, when people say yes, they shake their heads. They sit bell head hả? Sit Bell head. Sit. Cái gì hand ấy nhỉ? It's from side to side. Side to side, mặt đối mặt. Thế này hả? Từ từ đã. Instead of up and down like I. Thay vì mở nó xuống, thay vì open down like I do. Giống như tôi làm. Đây. Shake their heads. Gật đầu. Từ gật đầu à? Từ bên này rồi bên kia gật đầu này instead of up and down. Yeah. Như này á. Như này nói không vậy á? Chứ không phải là lên xuống như mình đây đâu. Thanh thản. Ấn Độ à? Phải nhớ cái này. Không bao giờ đi du lịch Ấn Độ. Side to side. Yeah. Okay. Yes. Vậy kiểu cái viết này khi nó lại tưởng là mình ghét nó tóc cho vỡ mọn. Tiếp theo nào. Number 2. Interview 2. Nick Krakauer here, hosting World Reflections. Today's guest is Andrew Barlow from Perth, Australia. G'day, mate. G'day to you. So, Andrew, I understand you've been a teacher overseas. Is that correct? I have been, yes. And I understand you have an interesting story about something you ate once in one of those countries. That's right. Tell us about it.
Well, this happened when I got my first teaching job in a very small village. The people in the village wanted to thank me for coming, so they prepared a meal with a lot of really delicious dishes. That must have been nice. It was, but there was one thing that I thought was kind of, well, disgusting. They had these tiny little fish that were still alive. They were moving on the plate. Whoa! Yeah, you're supposed to put one in your mouth and swallow it whole. Oh boy! Look, I was their guest. I didn't want to be impolite, so I tried one. But I could feel it moving as it went down into my stomach. I tried a few to be nice, but I just didn't know how to say thanks, but no thanks without being rude. Nghe đấy hơi khó nghe một tí nhưng mà tí sẽ là số mấy nhỉ? Number. Không hiểu gì nhưng mà nghĩ là số C với E. Đúng rồi, C với E đấy. Ok, mất đây là 2. Có nghĩa là ông này ông đi du lịch đến một cái ngôi làng và thì để mọi người để tưởng nhớ, tưởng nhớ nghe như người chết vậy. Để cảm ơn ông ấy vì đã ghé thăm ý, thì mọi người đã cho ông ấy ăn cá sống. Thì ông ấy cái dạ dày của ông ấy sau đấy đã bị tổn thương nghiêm trọng. Rồi lát nữa mình sẽ nghe lại một chủ đề sau ha. Bây giờ mình sẽ đây. Tell us about it. Well, this happened when I got my first teaching job in a very small village. Đến một ngôi làng nhỏ đấy. The people in the village wanted to thank me for coming. Đấy. So they prepared a meal with a lot of really delicious dishes. Đấy thì họ đã chuẩn bị they prepare meal, sữa và một vài những cái món ăn delicious dishes, một vài những cái món ăn rất là ngon. Delicious dishes. Đó. That must have been nice. Thì cũng hay đấy nhỉ. That must be nice. Vậy thì em có thể học thuộc cái câu này để sau này kiểu khi nghe mọi người nói chuyện thì mình thể hiện là mình đang lắng nghe và mình thích cái điều đấy. Thì em có thể nói là that must be nice. That must be nice. Thì như cái này là hồi đầu mình cũng nói câu này là câu gì nhỉ? Hình như hồi đầu mình nói là that would be nice. Giờ thì câu nữa là that must be nice. It must be nice. It was, but there was one thing that I thought was kind of, well, disgusting. Đó, nhưng mà có một cái thứ mà tôi nghĩ là kind of disgusting, khá là hay là hơi là khó chịu với câu 2 đúng rồi. They had these tiny little fish that were still alive. Tommy là cái gì nhỉ? Đây đâu nhỉ? Đây. They are tiny là nhỏ. Tiny little fish and they were still alive. Chúng vẫn còn sống. Giống đồ ăn ở bên Nhật cũng hay ăn đồ ăn sống nhưng mà kiểu sống là được giết nó rồi. Còn đây là nó chắc là vẫn còn đây they là were moving on the plate. nó vậy mà đây này. They were moving on the plate. Chúng vẫn còn đang di chuyển ở trên đĩa. They're moving on the plate. Đó, ok, nghe tiếp nào. 5. They were moving on the plate. Whoa! Yeah, you're supposed to put one in your mouth and swallow it whole. Oh! Yeah. Đây, chỗ này không nghe được. Đấy, bạn sẽ cho rằng là bạn sẽ đặt một con vào miệng của bạn và bắt đầu nó bơi ở trong mồm bạn. Swallow là bơi để như kiểu là swallow là ngập trong mồm bạn ấy. Bạn tưởng tượng kiểu là oh boy. Whoa! Yeah, it was, but there was one thing that I thought was kind of, well, disgusting. They had these tiny little fish that were still alive. They were moving on the plate. Whoa! Yeah, you're supposed to put one in your mouth and swallow it whole. Oh boy! Look, I was their guest. I didn't want to be impolite, so. Tôi là khách nhưng tôi cũng không muốn bất lịch sự, so I tried one. I tried one, but I could feel it moving as it went down into my stomach. Nhưng mà tôi có thể cảm thấy là nó đang bò, nó đang bơi trong bụng tôi. I tried a few to be nice, but I just didn't know how to say thanks, but no thanks without being rude. Nhưng mà tôi cũng không biết làm nào để nói những cái lời cảm ơn nhưng mà không phải là những lời cảm ơn để mà không bất lịch sự. Đó, nên ý của anh ấy muốn nói rằng là anh ấy cảm ơn nhưng mà có nghĩa là anh ấy không thích nó, thì làm nào để nói được cái điều mà nó không bị bất lịch sự. Đó.
Như vậy là cái 2 đúng rồi. Vậy như vậy còn người còn lại là số 3 và A and F. Một nghe nốt người cuối cùng. Interview 3. We're back on World Reflections. My next guest is Mieko Nakamura from Sendai, Japan. Welcome, Mieko. Hi, Nick. Mieko, I've been told that you've traveled a lot and you've done some unusual things. I have. That you especially like to do, well, things that would be kind of frightening for most people. I guess that's true, but not scary to me, just very exciting. So, tell us about what you've done. Well, for one thing, I've gone swimming with sharks twice. What? Swimming with sharks. For real? And you didn't find that scary? Well, I didn't do it alone. I was with a group. But swimming so close to the sharks was really thrilling. And what else? Last year, I climbed Mount Everest. The world's highest mountain? Yes, I'll bet it was really cold. it was. But I was really thrilled to be standing on the top of the world. Đó. Now listen Có again. nghĩa là bà này thì bà ấy đi làm 2 điều mà rất là frightened. Thứ nhất là bà ấy bơi gần con cá mập ý, shark. Đó. Thế thì bà theo ông bảo ố bà bơi gần cá mập bà không thấy sợ à? Đó là thì tôi cũng sợ nhưng mà tôi đi cùng cả một nhóm. Nhưng đấy cũng là một cảm giác vừa sợ vừa thích. Đó. Thrilling nhé. Thrilling là cảm giác vừa sợ vừa thích. Chính là cái câu A này, thrilling experience. Vừa sợ mà vừa thích. Đó. Thì sau này cứ nhớ đến cái từ thrilling này bằng cảm giác của bà Mieko này là bơi gần cá mập, vừa sợ vừa thích. Đó. Cái hoạt động thứ hai mà bà ấy làm nữa đó chính là stand on the top of the highest mountain in the world is Mount Everest. Đó, tức là bà ấy leo núi Everest, thì bà ấy được đứng ở trên đỉnh của núi Everest. Đó. Thì đấy là 2 việc mà bà ấy đã làm. Rồi đó. Vậy thì bây giờ mình sẽ nghe lại toàn bộ. Nếu mà mình có thời gian thì mình sẽ tự nghe đi nghe lại nhiều ấy thì nó sẽ tốt hơn. Đây mình chỉ được nghe có 2 lượt vì sợ nó bị còn là các hoạt động khác nữa phí thời gian. Ok, đây phụ đề của nó đây. Again, and write the number of the speaker described by each statement. Interview 1. This is Nick Krakauer, and you're listening to World Reflections. We're talking today with Nancy Sullivan from Minneapolis in the United States. Hi, Nancy. Hi, Nick. So, Nancy, I understand you're a real traveler, that you've visited over 25 countries around the world. That's right. Tell us some of the places you've been to. Well, I've been to countries all over, North and South America, Europe, Asia. What have been the most fascinating places for you to visit? Well, I like visiting countries where the culture is really different from my own. That's what I find most interesting. Different body language, different foods, you know. You told me earlier you've been to India. What was that like? Oh, India is fantastic. And what was so different about it? Well, for one thing, when people say yes, they shake their heads from side to side instead of up and down like I do. Interview 2. Nick Krakauer here, hosting World Reflections. Today's guest is Andrew Barlow from Perth, Australia. G'day, mate. G'day to you. So, Andrew, I understand you've been a teacher overseas. Is that correct? I have been, yes. And I understand you have an interesting story about something you ate once in one of those countries. That's right. Tell us about it. Well, this happened when I got my first teaching job in a very small village. The people in the village wanted to thank me for coming, so they prepared a meal with a lot of really delicious dishes. That must have been nice. It was, but there was one thing that I thought was kind of, well, disgusting. They had these tiny little fish that were still alive. They were moving on the plate. Whoa! Yeah, you're supposed to put one in your mouth and swallow it whole. Oh, boy. Look, I was their guest. I didn't want to be impolite, so I tried one. But I could feel it moving as it went down into my stomach. I tried a few to be nice, but I just didn't know how to say thanks, but no thanks without being rude. Interview 3. We're back on World Reflections. My next guest is Mieko Nakamura from Sendai, Japan. Welcome, Mieko. Hi, Nick. Mieko, I've been told that you've traveled a lot and you've done some unusual things. I have. That you especially like to do, well, things that would be kind of frightening for most people. I guess that's true, but not scary to me, just very exciting. So, tell us about what you've done. Well, for one thing, I've gone swimming with sharks twice. What? Swimming with sharks. For real? And you didn't find that scary? Well, I didn't do it alone. I was with a group. But swimming so close to the sharks was really thrilling. And what else? Last year, I climbed Mount Everest. The world's highest mountain? Yes,
I'll bet it was really cold. It was, but I was really thrilled to be standing on the top of the world. Đó, vậy như vậy là khi mà mình nghe một cái đoạn hội thoại đấy, mình chỉ cần nghe những thông tin chính thôi. Đó, mình không cần phải nghe được hết. Ví dụ bà bảo là bà bơi mình cá mập, là sự kiện thứ nhất bà làm. Thứ hai là bà climb in the mountain Everest. Đó, như thế là được. Đó. Thế thì bà ở đây có một cái câu là I bet, tôi cá là I bet it was really cold. Đó. Hoặc là có một vài những cái cụm khác nó khá là đời thường trong văn nói, ví dụ như là kind of là cái cụm mang ý nghĩa là khá là như thế nào đấy, ví dụ kind of frightened, khá là sợ. Đó. Khá là sợ. Ok, vẫn là với đoạn văn này của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ sang tiếp đến cái phần tiếp theo. Vậy là em đã được nghe hết cả cái đoạn văn này rồi. Ok. Nancy buồn cười nhất là anh Andrew, anh có tả đó là bơi ở trong mồm nữa. nhưng mà giống mấy cái chỗ miền Bắc hay miền Tây nhà mình có vài công nhận hình như cũng thế đấy, cũng kiểu ăn cá sống như vậy, sao vậy còn ăn cả tôm cua nữa, cua sống nữa ấy, đầy kinh nhỉ. Cái lần gì thì nó đăng lên Facebook mà thì nó ăn cá bơi. Ăn cá rồi nhét vào mồm nhai thì dám ăn. Ui kinh đấy. Nào bây giờ mình có mấy câu hỏi này. Listen for details. How many countries has she visited? Do you remember? 25. Yeah, that's right. What did she notice about Jester in India? In India is and they say yes. They say yes. Express yes. Yes. They shake hands. Shake hands. Yeah, shake hands. Shake hands side to side. Side to side. Okay. Instead of other countries. Instead of the gesture of other countries. Thay vì bộc lộ up and down like other countries. Yes. Next, Andrew. Yes. The Andrew follows. And what did the people in the village do to thank him? And they prepare some food. Yeah, some food, meal bữa ăn. Hôm nay thì nhầm từ meal bữa ăn với cả meal sữa. Từ nó bắt đầu kết thúc bằng âm K thì meal, còn từ này là meal. Meal bữa ăn. With a lot of delicious dishes. Rất nhiều những cái món ăn ngon. Dishes. Bữa ăn, món ăn. Yes, anything. A lot of dishes. And what is his notice about? What did he notice about? And about a live fish. Yes, a live fish. Yeah, a live fish. Okay. Yeah. And why did he eat something he didn't want to? He didn't want to unpolite. Unpolite. Police là cảnh sát nhỉ? Đúng rồi, police giống như kiểu là sát vậy. Police unpolite. Yeah, unpolite to people. Okay. And last, Meiko, what has she done twice? What has she done twice? Cô ấy làm gì lần thứ hai nhé? Hai lần? Hai lần. Khi mà mình muốn nói làm gì đó hai lần thì dùng twice. Nếu mà lần thứ hai thì phải là the second nhé. The second. Okay. What has she done twice? She swim with shark. That's right. She swim with shark. Okay. With shark. And it's very Treating. Thrilling. Yeah, thrilling. And how does she get to the top of the world? And when she climbed. That's right. Everest mountain. Everest mountain. Mountain Everest. Mountain Everest. Yeah, and is it cold or warm? Cold. Cold.
Very cold, extremely cold. Đó, thì cái bài những cái câu hỏi ở đây cũng là cái cách mà người ta định hướng cho mình khi mình nghe đấy. Đó, ví dụ như cái này đây, giống như bài nghe này đây, khi mình nghe cô ấy mình không cần phải nghe hết là cô ấy cảm thấy ra sao thế nào, mà chỉ cần đấy có 2 hoạt động mà cô ấy nói chính. Thứ nhất là cô ấy làm gì, thứ hai là cô ấy đã làm gì, thứ nhất là cô ấy bơi với cá mập, thứ hai là cô ấy leo lên núi. Thế còn anh trên này cũng thế, anh ấy làm gì, anh không cần phải nghe cái dườm già là anh ấy đã từng dạy nước ngoài, hay là anh ấy đến cô làm anh ấy dạy, hay là mọi người tiếp đãi anh ấy như thế nào. Cái đấy là cái phần khi mình xem chi tiết lại cái chủ đề. Còn cái chính là mình nghe được xem là anh ấy đã được làm những cái gì, anh ấy được mọi người cảm ơn bằng một bữa ăn để anh ấy cảm thấy ra sao. Đó, đấy là cái cách mình định hướng cho cái bài nghe của mình, để cái chiến thuật nghe của mình nó tốt hơn. Trước khi một nghe chi tiết được thì mình phải hiểu được nội dung chung của nó. Bởi vì khi trong văn giao tiếp ấy, chả ai đòi hỏi vì mình là người nước ngoài mà, chẳng ai đòi hỏi mình phải nghe được đầy đủ mọi thứ đâu, mình chỉ cần nghe được ý chính thôi được. Cái phần này thì bỏ qua đi ha, cái chính là mình luyện nghe thôi. It is hang gliding, có nghĩa là bay. Ở đây là bay với cái gì? Cái diều à? Chắc là bay dù. Bay dù. Ở lúc nãy là có một cái kiểu khác là kiểu ski dive, là nhảy dù, là cái dù tròn tròn, sky dive. Và cái này là hang gliding, thì là mình nó có một cái như kiểu cái dù to to ấy, như kiểu cái diều ấy. Chưa đi đây bao giờ rồi đi, chắc là phải nhiều tiền lắm mới đi được. Ở Sapa sắp có giống như này. Thế à? Sapa sắp có. Mới khánh thành đó. Đúng rồi, mới khánh thành từ hôm qua. Mới khánh thành hôm qua hả? Ok. So have you ever eaten snails? Snail này là ốc sên ý. Thế còn cái con ốc bình thường thì nó là con gì? Hay vẫn là snail? Ốc nè. Ốc tiếng Anh là gì? Vẫn là snail ấy. Snail. Thế ốc hương là gì? Ốc thường vẫn là snails. Vẫn là snail. Snails. Okay. And how was your what is the taste of snails? How do you feel the taste of snails? Em cảm nhận sao về cái vị của nó? I think that's right and I like. You like it? Yes. Okay. And now you have some we also have a picture here with some country, for example, Mountain Fuji. Đây là món thịt gì đây? Brazilian barbecue. Oriental pearl towers in Shanghai, China. Đây là tòa tháp ngọc trai Đông à? Ngọc trai Biển Đông hay là cái gì? Thử xem nào. Và cuối cùng là Venice, Italy. And have you used ever and before to make some questions about those pictures? Nghĩa là em sử dụng từ ever và từ before để đặt câu hỏi về các cái này. Ví dụ như sau này em không phải là người trả lời mà em là người đặt câu hỏi cho bạn mình về các địa điểm ở đây, thì em sẽ đặt câu hỏi về các bức tranh này là gì? Have you eat Brazilian barbecue before? Brazilian barbecue. Okay. Eaten rồi tiếp theo nào? Eaten. Have you climbed this? Have you ever climbed? Okay. Have you ever climbed
Fuji Not Mountain. Fuji. Yes. Fuji Mount. Okay. Japan. Japan. In Japan. Yes. Ever đặt đúng. Ever đặt sau have you ever? Have you Đúng ever? rồi, ever đọc sau chủ ngữ. Còn before thì đặt cuối câu. Have you ever climbed Mountain Fuji in Japan? Rồi, bức tranh thứ ba nó là cái tháp truyền hình Minh Châu phương Đông. Truyền hình hả? Cứ nghĩ nó là cái gì cơ? Truyền hình gì mà sao nó cứ nhọn nhọn đi nhỉ? Nhìn cứ ghê quê. Cảm giác nó sắp đổ đến nơi ấy. Ở Thượng Hải, ở Shanghai, China. Rồi, tiếp theo là bạn là bao giờ gì? Ghé thăm đi. Cái này dễ mà. Have you ever visited Oriental Pearl Tower, Shanghai, China? Oriental Pearl Tower in Shanghai, China. Okay. And last one is a beautiful country, a romantic country. Yes. And have you visited Venice in Italy before? Italy before. Đúng rồi đó. Đó, mình cứ đặt câu như vậy thì Venice. Đó, lại là một bài nghe nữa. Chúng mình hãy thử một bài nghe nữa đi. Sau đó cuối cùng thì mình sẽ đến một cái tour in Europe, tour to Spain, France, Italy, the United Kingdom and Russia. Okay, we will travel some famous country, famous cities in here. Okay, listen to the conversation with a tourist in Vancouver and check yes or no. Then listen again, write the answer to question yet. You saying yes and already. Có nghĩa là nghe lượt đầu thì mình nghe xem là cái câu này là đúng hay là sai. Sau đó đến lượt thứ hai thì mình sử dụng cái từ yet và từ already để viết cho câu. Ví dụ như là đó. Thế là tại bên chị này nó lỗi mạng. Listen to the conversation with a tourist in Vancouver and check yes or no. Well, Rồi, ok, bây giờ mình bắt đầu mở lại nhé. Yes. Đầu nghe nào. And check yes or no. Welcome to Vancouver. When did you get here? Just yesterday, thanks. Oh, that's great. Have you done any sightseeing yet? Yes, I have. I've already been to the Vancouver Aquarium. I love the aquarium. And I took a tour of Gastown. Cool. Have you been to the top of Grouse Mountain yet? Not yet. Is it nice? Oh, yeah. The sky right up is great. You shouldn't miss it. And you should definitely visit the Capilano Suspension Bridge. It's a great place to take pictures. Oh, that sounds great. You know, everyone tells me I should try dim sum while I'm here. Definitely. It's really delicious. And they bring the food right to your table, and you choose what you want. Sounds like fun. Oh, did I mention that I went to the top of the Harbor Center Tower this morning? No. Actually, I've never done that myself. You should. It's a beautiful view. Vancouver is a great city. Well, I hope you enjoy your stay. Thanks. Now listen again and write the answers to the... Một đoạn này là nói cho cả 6 cái này luôn. Thì liệu là cô ấy đã từng thế này, đã từng đến Vancouver Aquarium chưa? Là cô đến rồi này. Sau đó mình nghe tiếp từ cái người thứ 2, thứ 3, thứ 4 nhá. Nhầm không phải người mà là những cái địa điểm khác xong cô ấy đã đến chưa nhé? Cô đã từng thử làm rồi chưa? Ok. To the questions using yet or already. Welcome to Vancouver. When did you get here? Just yesterday, thanks. Oh, that's great. Have you done any sightseeing yet? Yes, I have. I've already been to the Vancouver Aquarium. I love the aquarium. And I took a tour of Gastown. Cool. Have you been to the top of Grouse Mountain yet? Not yet. Is it nice? Oh, yeah. The sky right up is great. You shouldn't miss it. And you should definitely visit the Capilano Suspension Bridge. It's a great place to take pictures. Oh, that sounds great. You know, everyone tells me I should try dim sum while I'm here. Definitely. It's really delicious.
And they bring the food right to your table, and you choose what you want. Sounds like fun. Oh, did I mention that I went to the top of the Harbor Center Tower this morning? No, actually, I've never done that myself. You should. It's a beautiful view. Vancouver is a great city. Well, I hope you enjoy your stay. Thanks. Vậy thì mình thử check xem là cái thứ nhất là cô ấy đã yes or no, visit Gastown. Yes. Yes. Mình có nghe được câu gì yes gì ở đây không? Yes and she gì không? She's already. No. No. Second, being to the top of Grouse Mountain. No. No, that's right. Next, seen the Capilano Suspension Bridge. Cây cầu. No. No. Next, try dim sum. I don't know. That. Okay. I think no. No. And last, gone to the top of the Harbor Center Tower. Yes. Yes. Ok, đúng rồi. Anh ấy chưa đến thôi, còn cô ấy thì đến rồi đấy. Ok, giờ mình sẽ nghe từng đoạn để mình check thử xem nào. Listen to the conversation with a tourist in Vancouver and check yes or no. Welcome to Vancouver. When did you get here? Just yesterday, thanks. Oh, that's great. Have you done any sightseeing yet? Yes, I have. I've already been to the Vancouver Aquarium. I love the aquarium. And I took a tour of Gastown. Cool. Have you been to I take a tour to Gastown. to the top of Grouse Mountain yet? Bạn đã từng đến have you been to the top of the Grouse Mountain yet? Not yet. Is it nice? Vẫn chưa, đúng rồi. Nice? Oh, yeah. Vậy thì cái câu này là gì nhỉ? Nếu mà không thì mình sẽ trả lời là not yet. Vẫn chưa. Not yet. Not yet. Not yet. Vậy thì sau này với những ai mà hỏi mình về trải nghiệm ấy, đó thì mình cũng có thể nói là tôi vẫn chưa. Not yet. Not yet. Yes. Yeah, the sky ride up is great. You should. The sky ride up is great. Great. You shouldn't miss it. And you should definitely visit the Capilano Suspension Bridge. It's Capilano. a great place to take pictures. Oh. Đó, một nơi rất là tuyệt để chụp ảnh. Oh, that sounds great. You know, everyone tells me I should try dim sum while I'm here. Definitely. It's really delicious. Definitely. Tất nhiên rồi. Hẳn nhiên rồi. Cái từ definitely này rất hay sử dụng nhé. Definitely này. Actually, absolutely. Absolutely cũng mang nghĩa là tất nhiên rồi. Of course. Of course. Absolutely. Okay. Absolutely. Absolutely. Đây, absolutely đây. Absolutely. Đó. Nó bằng với từ of course. Of course. Thế còn từ lúc nãy của anh ấy là definitely. Definitely này. Hiển nhiên rồi. Definitely. Đó. Thế còn một từ cuối cùng là từ actually. Thực tế là. Actually. And they bring the food right to your table and you choose. Họ sẽ mang đồ ăn đến cho bạn ở trên bàn. Choose what you want. Sounds like fun. Như vậy là em điền ba cái này đúng hết rồi. Đó. Oh, did I mention that I went to the top of the Harbor Center Tower this morning? Đó. Thế tôi đã đề cập đến việc là did I mention I went to the top of Harbor Center Tower? Mention là đề cập đến. No, actually, I've never done that myself. You should. It's a beautiful view. Vancouver is a great city. Well, I hope you. Thế thì mấy cái bên kia thì mình sẽ điền là gì nhỉ? She's thường có thể mình sẽ nói là cô ấy đã tới Capilano Suspension Bridge. Đấy, mình nói như thế, sử dụng already hoặc yet. Mình sẽ nói là gì nhỉ? She's ví dụ như cái câu này sẽ là she's already visited Gastown. Ok, bây giờ mình sẽ nghe lại đoạn hoàn chỉnh của nó này. Đó. Hope you enjoy your stay. Thanks. Now listen again and write the answers to the questions using yet or already. Welcome to Vancouver. When did you get here? Just yesterday, thanks. Oh, that's great. Have you done any sightseeing yet? Yes, I have.
I've already been to the Vancouver Aquarium. I love the aquarium. And I took a tour of Gastown. Cool. Have you been to the top of Grouse Mountain yet? Not yet. Is it nice? Oh, yeah. The sky ride up is great. You shouldn't miss it. And you should definitely visit the Capilano Suspension Bridge. It's a great place to take pictures. Oh, that sounds great. You know, everyone tells me I should try dim sum while I'm here. Definitely. It's really delicious. And they bring the food right to your table, and you choose what you want. Sounds like fun. Oh, did I mention that I went to the top of the Harbor Center Tower this morning? No. Actually, I've never done that myself. You should. It's a beautiful view. Vancouver is a great city. Well, I hope you enjoy your stay. Thanks. Okay. You shouldn't miss it. Bạn đừng bỏ lỡ nó nhé. You shouldn't miss it. Cái harbor đây là cái cảng ấy. Cảng gọi là cái tòa nhà, gọi là cái trung tâm, cảng trung tâm ấy. Don't như bây giờ mình sẽ dùng với những cái cụm mà mình đã nghe được đây thì bây giờ mình sẽ đặt câu về nó. Đó. Câu thứ hai, câu B này là not yet. Câu cuối cùng là he, anh ấy vẫn chưa tới cảng này thì mình sẽ nói là gì? Anh ấy vẫn chưa tới cảng này hả? He haven't gone. You haven't visited Harbor Center Tower before? Visited to the Harbor Center Tower before. Thế còn cô ấy đã đến cái nơi này. Cô ấy đã đến nơi này mình sẽ nói là gì nhỉ? She has gone to the top of the Harbor Center Tower before. Yes, before. Là she has already, mình thêm chữ already nữa. Thì bài nó yêu cầu mình sử dụng already. Đó. Yeah. Ok. Và câu cuối cùng đi try. Cô ấy nên thử cái món dim sum. Cô ấy vẫn thôi mình nói mình dùng đấy đi, mình bảo là cô ấy vẫn chưa thử cái món dim sum. She hasn't tried dim sum yet. Yeah, she hasn't. Đúng rồi, she hasn't tried dim sum yet. Đó. Ok. Đó. Đấy chính là đoạn nghe của mình, nên mình được luyện nghe khá là nhiều luôn. Mỗi ngày mình có thể luyện nghe các cái bài mà nó ngắn ngắn khoảng 2 phút như thế thôi. Sau khả năng gửi cho em được không? Ok. Thì nhưng mà em có dùng máy tính không? Có máy tính đúng không? Ui, thế thì tốt, chị sẽ gửi cho cả cái file nghe đấy thì chị đỡ phải gửi từng bài. Gửi từng bài chắc tôi chết. Thì chị sẽ gửi cho em cả một cái file đấy. Sau đó nhá, em sẽ chỉ cần ví dụ nó có cái unit 1, em bấm vào unit 1, ví dụ như bài này là unit 1 nhá. Em bấm vào unit 1. Sau đó thì em mở cái file nghe, ví dụ chị sẽ gửi cho em cả cái file sách này luôn. Đó. Em bấm vào unit 1 thì ví dụ unit 1 đấy thì cái bài này chính là 1.15 này, 1.15 này thì em bấm đúng cái 1.15 này em sẽ nghe lại. Hoặc là em chưa đấy thì có sách thì nó sẽ tiện hơn. Thì cái sách này em chỉ cần cài đặt về là xong thôi. Thôi lát nữa nói sau đi. Bây giờ mình sẽ nói đến cái tour Europe đi. Spain. Tapas. What is it in tapas? It is shrimp. Có cái gì ở trong món tapas này đây vậy? Shrimp. Tôm hả? I think so. Shrimps and hamburgers. Hamburger. Yeah. Hamburger. They also have Prado Museum. No, I don't like museum. It's so boring. It's so boring. Why? It's so boring. Do you like museum? Yes. Because museum in Vietnam is not interesting, and I don't say about other countries. Yeah. Just say about Vietnam Museum. Vietnam Museum just have some things, some ancient things. Chỉ có một vài những cái thứ cổ ấy, some ancient things about the history, về lịch sử, nên là không có gì đặc sắc hết. Thì có thể maybe other museum about art museum, một vài bảo
làm nghệ thuật thì nó lại đẹp, thì nó always update, nó luôn cập nhật. Okay, next, London in UK, Millennium World. Đây là cái bánh quay thế kỷ, Millennium. Carnaby Street tức là phố sắm. Every woman like go shopping, like going shopping. Yeah. Yes. Always like going shopping. I hope when I have once in a life to go there to shopping everything I want. Yes. When we have money. Yes. When we have money, that's right, a lot of money, some billions in the bank, có vài tỷ trong ngân hàng. Okay. Không, những cái đứa mà nó mua những cái món đồ vài trăm triệu thì nó phải có vài trăm tỷ thì nó mới mua những cái món đồ vài trăm triệu. Còn nếu vài tỷ nữa chẳng mua đâu. Vài tỷ chắc không mua được. Đúng rồi, công nhận. Okay. Next, Eiffel Tower and a tour boat on the Seine River. Have you ever ride boat? Ride boat? Boat. Yes or no? Yes. Yes, okay. And how do you feel about boat? Ride boat? Boat, I like small boat, but I don't like the big boat. Ah, okay. Why? Why don't you like? Yes. Yes. When I take big boat, I sick. Ah, yeah, you get sick. You yes. Get jet lag, rồi bị say hả? Rồi bị jet lag. Okay. Next, in Moscow, Russia. Moscow là ballet is very famous. Have you ever talked about learning ballet in when you was young? No. No. Don't you like? Yeah. Don't you like it? I don't know. I never I ever try it before. but I can't do that. But no. Ballet is not popular in Vietnam, so not a lot of people learn ballet. Yes, and do you try it? Yes. Have you tried it before? I never tried before. The women learning ballet always have flexible body. Những người học ballet luôn có một thân hình rất là dẻo dai. Flexible. Flexible. Yes, flexible. Next, hot. This is a type of drink. Red drink. What is that? I think that is dessert. Dessert. Ah, maybe that is dessert. Yes. How to do this dessert? Không biết làm sao để làm được cái món dessert này. I think the most interesting food here is tapas in Madrid, Spain, with a lot of food. And last, gelato in Rome. Wow. I don't know, this is type of food or other, or maybe is it type of ice cream? Yes, I also know. I think it's like thing to paint in the wall. Nhìn nó giống như một cái thứ gì đấy để như kiểu giống sơn tường ấy. Nhìn nó giống cái gì ấy nhỉ? No. Look this. Look ice cream. Yes. Yes. Ice cream with chocolate or strawberry. Yes. And vanilla. Yes. Okay. And it's the Colosseum. Có thể là một tòa nhà cổ, ancient building in Italy. Italy has a lot of ancient city, rất nhiều tòa nhà cổ.
gọi là di vật là gì nhỉ? Hiện vật. Cái này là gì ạ? Thành Roma đúng không? Chắc là thành Rome đấy. Ừ. Mình muốn tìm từ di vật, cuối cùng nó ra từ dị vật. Kỳ quặc ấy. Ok, vậy thì buổi sau mình sẽ lại học tiếp nha. Lát nữa chị dạy xong thì sẽ gửi cho em cái phần cái sách này. Đây là quyển 2. Đó, sẽ báo sẵn cho em biết là số trang là bao nhiêu nữa. Ok, see you next week. Yeah, and see you next week. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye, chẳng hiểu gì.